Đối với cái chiến lược thứ ba ngày hôm nay mình muốn giới thiệu và chia sẻ với mọi người, chúng ta có thể hoàn toàn tìm một cái điểm vào lệnh nó sẽ tốt hơn, sớm hơn và nó sẽ có cái kết quả nó sẽ mạnh hơn rất là nhiều so với những chiến lược khác. Chào mừng các bạn quay trở lại với em Forex, mình là Minh. Và sau 2 video về cách sử dụng phân kỳ RSI của mình, một video cơ bản và một video nâng cao, thì mình đã nhận được rất nhiều cái phản hồi tích cực của mọi người rằng mọi người đang áp dụng những cái phương pháp này và những cái hệ thống này vào cái hoạt động giao dịch của mọi người hàng ngày. Có những bạn đã đạt được những cái thành công và có những cái bạn vẫn đang có những cái điểm chưa rõ và chưa áp dụng được một cách hoàn hảo. Nhưng mình nghĩ không sao. Nếu các bạn có bất cứ vấn đề gì thì các bạn có thể liên hệ với mình sẽ giúp cho bạn hoàn thiện những cái hệ thống đó hơn và sẽ giúp cho các bạn trả lời những cái vướng mắc đó hơn để các bạn nắm rõ hơn. Và kết quả cuối cùng là gì? Chúng ta sẽ đạt đến một cái mục đích là chúng ta sẽ có lợi nhuận tốt hơn ở trên thị trường này. Trong những phần trước mình đã chia sẻ tổng cộng 2 chiến thuật sử dụng phân kỳ của RSI. Đối với chiến thuật đầu tiên có 3 yếu tố được áp dụng, đó là phân kỳ của RSI, Key Level và đường Trendline. Tuy nhiên phương pháp này chỉ sử dụng trong một khung thời gian cho nên vẫn còn sót những tín hiệu không chính xác. Do đó mình đã giới thiệu thêm hệ thống thứ hai cho những trader nào muốn loại bỏ nhiều tín hiệu sai và đồng thời nắm bắt được nhiều cơ hội vào lệnh hơn. Còn trong ngày hôm nay mình muốn chia sẻ với mọi người một cái chiến thuật nữa mà đặc biệt hơn và nó sẽ cao cấp hơn so với 2 cái chiến thuật hôm trước của mình đã chia sẻ với mọi người. Cái chiến thuật này mình nghĩ sẽ phù hợp với những cái bạn đã có kinh nghiệm ở trên thị trường. Nó sẽ giúp cho mọi người có những cái điểm vào lệnh nó chính xác hơn, khả năng gia tăng lợi nhuận nó sẽ được cao hơn và hiển nhiên là cái kết quả giao dịch của mọi người sẽ tốt hơn rất là nhiều. Tuy nhiên, đối với những cái bạn mới bước chân vào thị trường này và đối với những cái bạn đang ở cái bước mới tham gia và mới tìm hiểu về Forex cũng như là mới tìm hiểu về những cái hệ thống giao dịch, thì mình nghĩ là các bạn nên đi theo 2 cái hệ thống giao dịch của mình đã chia sẻ ở trong cái chuỗi series này, 2 cái video cơ bản về cái sử dụng RSI phân kỳ. Thì những cái đó nó sẽ giúp cho mọi người tiếp cận thị trường nó dễ hơn và sẽ giúp cho mọi người có lợi nhuận một cách nó sẽ đơn giản hơn. Và bao giờ cũng vậy, mình nghĩ là mọi người chúng ta nên đi từ những cái dễ xong chúng ta mới đi sang những cái khó hơn, thì chúng ta sẽ có những kết quả nó sẽ phù hợp hơn và những cái hoạt động giao dịch chúng ta sẽ an toàn hơn. Bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại cái chiến lược của chúng ta ngày hôm nay. Tại vì sao mình nói cái chiến lược này là một cái chiến lược rất đặc biệt? Bởi vì nó sẽ giúp cho mọi người giải quyết được những vấn đề của 2 cái chiến lược trước. Đó là khi mà 2 cái chiến lược trước của chúng ta chưa tìm ra được cái điểm entry, một cái điểm vào lệnh đẹp, thì cái chiến lược này sẽ giúp cho mọi người tìm được một cái điểm vào lệnh đẹp. Thứ hai nữa là gì? Là bản thân cái chiến lược này nó sẽ giúp cho mọi người tìm ra được những cái điểm tối ưu hóa được lợi nhuận nó sẽ sớm hơn, nó sẽ chuẩn hơn và nó sẽ gia tăng được cái lợi nhuận của mọi người hơn rất là nhiều so với những cái chiến lược khác. Và sau đây sẽ là cái chi tiết của cái chiến lược này. Đầu tiên là làm như thế nào để chúng ta có thể áp dụng chiến lược thứ 3 để tìm được điểm vào lệnh, trong khi cái chiến lược thứ nhất và chiến lược thứ hai không tìm được một cái điểm vào lệnh nào cả. Khi xét khung thời gian lớn, chúng ta đã biết rằng chiến thuật 1 và 2 cần có điều kiện nhất định về đường trendline và mô hình nến. Tuy nhiên chiến thuật thứ 3 thì không có nhiều yêu cầu như thế. Tất cả những gì chúng ta cần ở khung này là một vùng hợp lưu của Key Level và phân kỳ. Nói cách khác, nếu vùng giá đó không có đường trendline và mô hình nến mà chúng ta tìm kiếm, thay vì chúng ta bỏ đi tìm cơ hội khác, các bạn có thể áp dụng chiến thuật thứ 3 này theo trình tự như sau. Bước 1, chúng ta sẽ tìm một vùng hợp lưu của phân kỳ RSI và Key Level. Tiếp theo, quan sát vùng giá đã chọn tại một khung thời gian nhỏ hơn, rồi tìm kiếm các tín hiệu quan trọng bằng cách tiếp tục áp dụng Key Level đối với phân kỳ. Sau đó chúng ta sẽ dùng Trendline để xác nhận lại. Mình biết là nếu mà chúng ta nghe về lý thuyết thì có thể mọi người sẽ cảm thấy là nó còn đang hơi mơ hồ mà nó còn chưa rõ ràng. Vậy thì mình sẽ đưa cho mọi người một vài cái ví dụ để chúng ta hiểu được những cái vấn đề này rõ hơn và một cách nó sẽ cụ thể hơn. Trong trường hợp này, các bạn có thể thấy màn hình đang dừng tại khung daily. Đây là khung lớn của chúng ta cho nên mình sẽ dùng để xác định vùng kháng cự và phân kỳ. Đến đây thì vẫn chưa có gì là khó khăn cả. Nhưng bây giờ mới là bước quan trọng. Giả sử mình đang muốn áp dụng chiến thuật thứ 2. Vậy thì bây giờ mình sẽ cần tìm mô hình nến phù hợp với yêu cầu. Ở đây mình chỉ thấy có một cây nến xanh tăng mạnh, có nghĩa là không có dấu hiệu nào là xu hướng sẽ kết thúc hay đảo chiều ở đây cả. Như vậy, nhiệm vụ tìm điều kiện áp dụng cho chiến thuật thứ 2 đã thất bại. Bây giờ chúng ta sẽ thử chuyển sang tìm điều kiện cho chiến thuật 1 xem sao. Cũng không được. Bởi vì ở đây đường trendline của vùng giá này đã quá thấp, trendline cắt giá tại giữa cây nến đỏ. Vậy thì điểm entry của chúng ta sẽ ở tận dưới này, mặc dù vẫn ăn được một cây nến tiếp theo. Nhưng không phải trader nào cũng chấp nhận và chờ bỏ một đoạn giá dài như vậy. Kết luận trong trường hợp này, chiến lược thứ 3 sẽ là phương pháp phù hợp nhất. Sau khi đã xác định được các thông tin cần có ở khung daily, bước tiếp theo chúng ta sẽ mở một khung nhỏ hơn để phân tích vùng giá tương đương với vùng giá tại đỉnh của phân kỳ. Rồi từ đó chúng ta tìm kiếm điểm vào lệnh thích hợp.
Nhìn vào màn hình các bạn sẽ thấy chúng ta có một key level, sau đó sẽ tiếp tục vẽ được một phân kỳ rộng rất đẹp. Nói cách khác, chúng ta đã tìm được phân kỳ tại đỉnh của phân kỳ. Đồng thời nhờ cây nến đỏ cắt qua đường trendline, chúng ta đã xác nhận được xu hướng đã bị phá vỡ. Với tất cả số thông tin này thì đây chính là thời điểm chín muồi cho các bạn vào lệnh sell. Điểm entry sẽ được đặt ở vị trí giá mở cửa của cây nến đỏ này. Top loss ở đỉnh gần nhất và take profit theo tỷ lệ RR là 1-2. Vừa rồi mình đã giải thích cho mọi người xong về cách chúng ta sử dụng cái chiến lược này để chúng ta tìm điểm vào lệnh. Trong cái trường hợp là ở trong những khung thời gian lớn mà những cái mô hình nến và những cái trendline nó sẽ không có tác dụng. Tuy nhiên, đối với cái chiến lược thứ 3 ngày hôm nay mình muốn giới thiệu và chia sẻ với mọi người, chúng ta có thể hoàn toàn tìm một cái điểm vào lệnh nó sẽ tốt hơn, sớm hơn và nó sẽ có cái kết quả nó sẽ mạnh hơn rất là nhiều so với chiến lược khác. Thì sau đây mình sẽ chia sẻ tiếp với mọi người những cái bước mà chúng ta cần phải làm và những cái điều chúng ta cần phải làm để chúng ta có thể thực hiện được cái điều này, tìm được một cái điểm vào lệnh sớm hơn, entry tốt hơn và đẹp hơn. Trước khi bắt đầu video ngày hôm nay, mình muốn chia sẻ với mọi người thông tin về khóa học của mình sắp tới ở trong Sài Gòn vào ngày 13-14 tháng 3. Thì có một cái thông tin là mình cảm thấy khá là vui, đó là những cái khóa học lần trước có rất là nhiều bạn đã đăng ký với mình rồi ở trong những lớp ở K1, K2, K3 ở trong Hồ Chí Minh, trong Sài Gòn. Tuy nhiên để cái chất lượng của khóa học được ở cái mức tốt nhất thì mình đã có giới hạn là mỗi lớp mình chỉ có truyền tải cho 20 bạn học viên. Và mình nghĩ là 20 là con số phù hợp, chúng ta sẽ không nhiều quá, chúng ta sẽ không ít quá. 20 chúng ta vẫn có thể, chúng ta sẽ thể giao lưu với nhau. Chúng ta có thể hỏi từng cái câu hỏi và mình có thể trả lời cái câu hỏi cho riêng mỗi người. Còn nếu mà chúng ta ở những cái lớp mà 30 hoặc 40 người, con số rất là lớn, và mình sẽ không dạy những cái lớp như thế, và mình sẽ không thể nào mình chia sẻ những cái lớp như thế. Bởi vì mục đích cuối cùng của mình là gì? Mình vẫn muốn là mọi người sau khi khóa học như những cái bạn K1, K2, K3 chúng ta đều có thể tự tin giao dịch trên thị trường, và chúng ta có thể là có được những cái nhận định chúng ta, và chúng ta không bị lừa nữa, và chúng ta không bị phụ thuộc vào bất cứ một ai nữa. Và nếu mọi người cần thêm thông tin về khóa học thì mọi người có thể liên hệ với hotline của Em4Rex như mọi người thấy ở trên màn hình, hoặc là vào truy cập vào trang web là em4rex.vn để có những thông tin chi tiết hơn về khóa học, bao gồm là địa điểm học, thời gian học, nội dung học và những cái quyền lợi và những cái ưu đãi của mọi người khi mọi người tham gia khóa học này. Và một lần nữa mình rất hy vọng là khóa học này sẽ giúp cho những người mới, những người kể cả mới tham gia thị trường không biết gì ở thời điểm hiện tại, thì sau khi chúng ta tham gia khóa học chúng ta có những kiến thức nền tảng, chúng ta có những kiến thức cơ bản để sau này về trong tương lai chúng ta có thể nâng cấp được những cái kiến thức chúng ta nhiều hơn, và chúng ta có thể tự bước đi ở trên thị trường này. Và rất hy vọng có thể sẽ gặp được mọi người ở trong những khóa học tiếp theo của mình trong Sài Gòn, và hẹn gặp lại mọi người. Ở đây chúng ta sẽ tiếp tục phân tích trên hai khung D1 và H4. Đầu tiên chúng ta dễ dàng vẽ được phân kỳ khá đẹp. Sau đó chú ý vào đường trendline. Nếu chúng ta áp dụng chiến thuật thứ nhất thì điểm vào lệnh sẽ nằm ở giá mở cửa của cây nến tiếp theo sau khi đường trendline bị phá vỡ. Tuy nhiên điểm entry quá thấp sẽ khiến tỷ lệ lợi nhuận bị giảm xuống và thời gian vào lệnh cũng sẽ bị trễ hơn. Mình có một phương án khác tốt hơn dành cho các bạn, đó là áp dụng chiến thuật thứ 3 để tìm điểm vào lệnh sớm hơn ở trong những khung thời gian nhỏ hơn. Như vậy, sau khi đã xác định được hợp lưu của kháng cự và phân kỳ ở khung daily, bây giờ chúng ta sẽ chuyển qua khung H4, quan sát và phân tích vùng giá tương đương với đỉnh thứ 2 của phân kỳ ở khung daily. Không khó để các bạn tìm thấy những điều kiện để vào một lệnh sell. Như các bạn đã thấy ở trên màn hình, chúng ta có một phân kỳ rộng tại vùng kháng cự. Tiếp theo đó là một nến đỏ với thân dài phá vỡ đường trendline ngắn hạn, khẳng định xu hướng tăng đã kết thúc và bắt đầu chuyển sang xu hướng giảm. Và đây chính là cơ hội tuyệt vời cho chúng ta để thiết lập một lệnh sell. Tiếp tục đặt điểm entry tại giá mở cửa của cây nến đỏ tiếp theo. Stop loss tại đỉnh gần nhất và take profit theo tỷ lệ RR là 1-2. So sánh với điểm vào lệnh theo chiến thuật 1, các bạn sẽ thấy rõ ràng chiến thuật thứ 3 cho điểm vào lệnh sớm hơn. Vậy là vừa rồi mình đã giới thiệu xong với mọi người cái chiến lược thứ 3 trong bộ series của chúng ta về 3 cách chúng ta sử dụng về phân kỳ của RSI. Và sau đây mình sẽ tóm tắt lại từng cái chi tiết của từng cái chiến lược đó, từng cái ưu điểm và từng cái nhược điểm của từng cái chiến lược này, để chúng ta có thể có một cái nhìn tổng quát hơn và chúng ta nắm được rõ hơn về toàn bộ những cái kiến thức chúng ta chia sẻ trong 3 cái video của chúng ta gần đây. Thứ nhất là cái thông tin về chỉ báo của RSI, và chúng ta sẽ có 3 cái điểm chúng ta sẽ cần phải lưu ý ở trong cái mục này. Đầu tiên đó là gì? Đó là RSI là một cái chỉ báo nó có mang tính hiệu quả nó sẽ rất là cao, và nó khá là được áp dụng phổ biến ở nhiều trader trên thế giới. Tuy nhiên chúng ta sẽ luôn có một điều chúng ta cần phải lưu ý, đó là dù một cái chỉ báo nó có tính tin cậy cao đến bao nhiêu, chúng ta vẫn nên áp dụng nó kèm với những cái chỉ báo khác, và nên áp dụng kèm với lối đánh price để chúng ta có thể xác định được cái điểm vào lệnh nó sẽ tốt hơn và sẽ an toàn hơn. Thứ hai nữa là gì? Thứ hai nữa là chúng ta sẽ không sử dụng những cái đường biên trên hay những cái đường biên dưới, hay còn gọi là những cái vùng quá mua và những cái vùng quá bán để chúng ta vào lệnh. Bởi vì chúng ta đã cùng phân tích với nhau rồi là những cái điểm này nó có độ trễ rất là cao và cái tính ứng dụng ở trong thực tế không nhiều.
Và thứ ba nữa là gì, là chúng ta có 4 loại phân kỳ. Và sau đó thì phân kỳ rộng ở những cái vùng quá mua và quá bán nó sẽ là những cái phân kỳ mà mang lại tính hiệu quả nhất và nó sẽ đem lại chúng ta mức lợi nhuận cao nhất ở trên thị trường này. Thứ hai là về các chiến thuật thì mình đã giới thiệu với mọi người 3 cái chiến thuật với mức độ khó tăng dần. Đi cùng với đó là chúng ta sẽ có mức độ chính xác của những cái chiến lược này nó sẽ tăng dần. Tuy nhiên trên kinh nghiệm của mình và trên những cái trải nghiệm của mình thì mình khuyên là mọi người nên tìm hiểu và mọi người nên sử dụng thành thạo cả 3 cái phương pháp này để nó sẽ củng cố cho nhau và nó sẽ đưa ra những cái điểm vào lệnh chúng ta sẽ tốt nhất, sẽ an toàn nhất và sẽ có thể bổ trợ cho nhau được nhiều nhất. Chiến thuật đầu tiên này chúng ta sẽ chỉ áp dụng ở trên một khung thời gian duy nhất và chúng ta sử dụng 3 yếu tố. Thứ nhất đấy là phân kỳ, thứ hai đó là trendline và thứ ba là sử dụng key level. Chiến thuật thứ hai chúng ta sẽ sử dụng ở trên 2 cái khung thời gian và ở trong những khung thời gian lớn thì chúng ta sẽ sử dụng sự kết hợp của mô hình nến và key level. Còn ở trong những khung thời gian nhỏ hơn chúng ta sẽ tìm kiếm điểm vào lệnh, chúng ta sẽ sử dụng sự hợp lưu của phân kỳ, của trendline và sử dụng key level. Chiến thuật thứ ba là chúng ta sẽ sử dụng ở 2 khung thời gian. Với khung thời gian lớn chúng ta sẽ sử dụng là tìm kiếm những cái điểm là phân kỳ và những cái điểm key level. Còn ở những cái khung thời gian nhỏ hơn chúng ta sẽ tìm kiếm cái điểm hợp lưu của trendline, của phân kỳ và của key level ở cái vùng xuất hiện cái phân kỳ của cái khung thời gian lớn. Và đây sẽ là một cái chiến thuật quan trọng nhất cũng như là một chiến lược khó nhất ở trong chuỗi series 3 cái chiến lược này của mình. Tuy nhiên mình nhắc lại một lần nữa đó là bởi vì cái tính phức tạp của nó cao, vậy nên kết quả nó có thể đem lại cho mọi người một cái kết quả giao dịch nó sẽ tương đối là tốt và tương đối là ổn định. Và hy vọng đối với những cái chia sẻ vừa rồi của mình đã có thể giúp cho mọi người đã có cái góc nhìn tốt hơn về thị trường, cũng như có những cách nhìn, cách sử dụng của phân kỳ RSI một cách hiệu quả hơn, chuyên nghiệp hơn và nó sẽ tốt hơn. Và mình tin chắc chắn là nếu các bạn sử dụng tốt 3 cái dấu hiệu này và 3 cái chiến lược này của mình thì kết quả của bạn sẽ tốt lên trông thấy. Và mình rất hy vọng là sẽ được nhận những cái đóng góp cũng như những cái phản hồi của các bạn về 3 cái chiến lược này. Bất kể các bạn sẽ cần đóng góp để chiến lược nó tốt hơn hoặc là bạn muốn chia sẻ những cái trải nghiệm thực tế của bạn ở trên thị trường thì bạn cứ comment dưới video này hoặc liên hệ mình qua Telegram hoặc là email. Mình sẽ cập nhật và sẽ bổ sung cũng như là trả lời toàn bộ những cái thắc mắc của mọi người. Và một lần nữa cảm ơn mọi người dành thời gian theo dõi video của mình ngày hôm nay và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Xin chào.